Moni mới giảng cái pháp môn tịnh độ, nói về cái pháp môn tịnh độ. And he says that the Buddha, Amitabha Buddha, is also called Infinite Light Buddha. Thành ngài Thích Ca Mâu Ni Phật mới giảng thêm nữa là Đức Phật A Di Đà đó là còn được gọi nữa là vô lượng thọ Phật. He also have more names. Có những cái danh hiệu khác nữa. Did you know? Quý vị biết có danh hiệu khác của ngài A Di Đà Phật là ai không? Ta biết không? You are Spirit Land Specialist. Quý vị là người tu chuyên môn tịnh độ, không biết chắc là biết. Không ai biết hả? No one knows. Nó nhỏ không nghe không được hả? Oh, thì xích tới gần để xích tới gần hơn tí đi. And you turn up the volume a little bit. She can't hear. Có ai biết tên không? Có ai biết tên ngài A Di Đà Phật với vô lượng thọ Phật có tên gì khác không? Có ai biết không? Anyone knows? Cái biệt hiệu, cái hồng danh của Đức Phật có tên gì khác ai biết không? Trời ơi, bữa nào về hả? Biết không? Sao gật đầu? Chỉ biết A Di Đà Phật thôi, chỉ cần nhớ một tên thôi. Ngài có những biệt hiệu khác nữa. He's also have other goes by other names as well. Danh hiệu của ngài là Thanh Tịnh Quang, Chinh Chinh Quang. It's another phù hiệu that the name that he has. Thanh Tịnh Quang, the pure light Buddha. Okay. Yeah, that's correct. Dạ, cái ở sự của sinh địa. Ở sự của sinh địa. 因为是女儿，就没有那么多功德。是他所有的2个王子，以前是2个王子。And the Shakyamuni Buddha says, ngài Đức Phật Thích Ca Mâu Ni mới nói trong kinh Vô Lượng Thọ, ngài nói là the infinite light Buddha, ngài vô lượng thọ, vô lượng quang Phật, ngài phát cái hào quang, he emits a light that goes to the east, to the west, to the north, to the south, in all directions. Cái quang, cái ánh sáng của Đức Phật A Di Đà chiếu hết khắp tất cả 10 phương. Okay. And whoever encounters the light, khi người nào mà gặp được cái ánh sáng đó, they will be clear, there will be their defilements will be reduced. Thì những cái trần ai nó sẽ bớt. And they become nice và tính tình nó trở nên tốt. And they will be feel peaceful and happy và cảm thấy an lạc. Okay. So it's this is why nghe được không? Lời này nghe được không? Không, bà cô nghe được không? Được hả? Ok. Rồi, xin lỗi, này thầy nói hơi nhỏ một tí.
thành ra Đức Phật A Di Đà rất là từ bi. So Amitabha Buddha is very very kind and compassionate. He emits light to help living beings in the Dharma realm. Thì ngài phá cánh quang để mà giúp đỡ tất cả chúng sanh trong cái vũ trụ này. And those who encounter this light have such responses. Những người mà có phước có duyên với ngài đó sẽ có những cảm ứng như vậy. Okay. Now, last night we talked about the dangers of reincarnation. Ngày tối hôm qua mình có bàn sơ về cái nguy hiểm của cái luân hồi, của cái luân hồi. And that's what all the Buddhas appear in the world in order to help us address that problem, the problem of birth and death. Nên tất cả những chư Phật đó hiện ra trong cái xuất thế đó để giúp tất cả chúng sanh giải quyết vấn đề sanh tử đó. Okay, sanh tử là luân hồi. Okay, and Shakyamuni, each Buddha, mỗi cái vị Phật đó, okay, they have their own approach to helping living beings. Mỗi vị Phật có một cách, cái phương pháp giúp đỡ chúng sanh khác nhau. Okay, so on the causal grounds, trong nhân địa, trong lúc thời gian mà Đức Phật A Di Đà đang tu đó, he went through many iterations. Thì cũng như tất cả những chư Phật khác, trước khi ngài thành Phật, ngài đã tu rất nhiều kiếp. And he practiced many Dharma doors. Ngài đã từng tu, đã biết bao nhiêu pháp môn khác nhau. Okay. And so in the sutras, the sutras recorded, for example, the Lotus Sutra recorded the fact that chẳng hạn như kinh Pháp Hoa. Kinh Pháp Hoa là một cái bộ kinh mà được coi là trong cái tạng của Tịnh Độ Tông. Lotus Sutra is considered to be a part of the Pure Land Dharma, the Pure Land School Sutra. It says that in a prior life, in a long time ago, there was a king, an emperor, was a wheel turning emperor. Từ xưa, rất là xưa đời xưa, rất là xa xưa, có một cái vị chuyển luân thánh vương. And the wheel turning the Dharma king left home life and practice. Thì ngài chuyển luân thánh vương đó bỏ ngôi vàng và đi tu. And he became a Buddha và thành Phật, và chứng đạo, đắc đạo và thành Phật. And so he became a Buddha and he spoke Dharma. Ngài mới nói pháp, ngài thuyết pháp. So he has 16 sons. Thì ngài có được 16 cái vị hoàng tử. And so when the Buddha was speaking Dharma, these 16 princes came and listened to him. Thì 16 cái vị hoàng tử này mới tới nghe Đức Vua Cha thành Phật nó giảng pháp, thuyết pháp. And they were so happy when they listened to the Dharma. Và khi mà nghe thuyết pháp mà họ sung sướng, mà hoàng tử sung sướng. So they brought forth a mind to leave the home life. Các 16 cái hoàng tử đó phát tâm, phát bồ đề tâm và xuất gia, xin xuất gia với Đức Phật. And among the 16 princes, họ xin xuất gia, và trong cái 16 vị hoàng tử này, cái vị hơn là cái vị hoàng tử thứ 19, the ninth crown prince
The ninth prince was Amitabha, was later would become Amitabha Buddha. Thì trong cái vị hoàng tử thứ 9 là sau này tu sẽ thành Đức A Di Đà. Okay. And I believe the 12th prince was Shakyamuni Buddha. Và cái ngài hoàng tử, cái vị hoàng tử thứ 12 đó, hình như thứ 12 thì phải. Là lúc trước đó là sau này sẽ thành Thích Ca Mâu Ni Phật. Thành quý vị thấy không? Thành ra sau này khi mà Thích Ca Mâu Ni Phật thành đạo đây, ngài tán thán Đức Phật A Di Đà, họ đã từng tu, các ngài đã từng tu với nhau đã lâu rồi. So that's why when Shakyamuni Buddha became the Buddha in this world, he praised Amitabha because they knew each other for a long time. And you know how Shakyamuni, what is the specialty of the 16 princes? The special Dharma door, the 16 princes. Cái 16 vị hoàng tử, quý vị biết họ tu pháp môn gì không? Họ chuyên môn tụng kinh Pháp Hoa. They specialize in reciting the Dharma Flower Sutra, Lotus Sutra. Kinh Pháp Hoa, tụng kinh Pháp Hoa. Okay. And then another life, the Amitabha Buddha in a prior life, he also was a king, another king, a king, and he specializes in practicing giving and renunciation. Rồi một đời đó ngài A Di Đà Phật, tiền thân ngài A Di Đà Phật là đã từng tu bố thí và tu cái pháp xả cả đời thôi. He specialized in practicing giving and renunciation. Okay. Ta cho cha siêu bù sư gần sở được phạm. And then another life, he specialized in practicing speaking the Dharma. Một cái đời khác thì ngài chuyên môn là giảng pháp. Ngài chuyên môn nghiên cứu cái đại tạng của Phật giáo, xong cái giáo lý Phật giáo, xong giảng cho chúng sanh nghe. Thành cái vị thấy một cái vị Phật họ tu rất là nhiều pháp môn. My point here is that each Buddha, they go through a lot of different Dharma doors. If you want to become a Buddha, you have to practice many Dharma doors. Nên quý vị biết không, muốn thành Phật đó, quý vị phải tu rất nhiều pháp môn. You cannot become a Buddha unless you practice many Dharma doors. Nếu quý vị muốn thành Phật á, thì trước sau quý vị phải tu đủ cái loại pháp môn. Okay, and finally, his biggest accomplishment, cuối cùng cái thành tựu mà lớn nhất của Đức Phật A Di Đà là một cái đời cuối cùng của ngài đó, trước khi thành Phật đó. And then his biggest accomplishment before he became a Buddha was that he was a big king, a great king. Hồi đó là ngài làm vua, nước vua rất là lớn, đại cường quốc, by the name of no fighting thought king. Hồi đó ngài tên là vô tranh niệm, vua vô tranh niệm. Okay, and he listened to the Buddha's speak Dharma. At that time, there's a Buddha appear in the world. Hồi đó có một cái vị Phật xuất thế, ngài giảng pháp, thì cái vị vua này tới nghe pháp, and he was so happy listening to hearing the Dharma that he decided right there to quit his throne, give up his throne and became a bhikshu. Thì ngài đức vua đó nghe Đức Phật giảng pháp hay quá, mê quá, thành ra phát tâm lúc đó phát tâm xuất gia làm tu đạo, and he became a bhikshu, phả gia, và ngài trở thành vị tỳ kheo tên là Pháp Tạng. Này, chắc đa số quý vị biết về cái Pháp Tạng tỳ kheo. I'm sure most of you recognize the name Dharma Treasury Bhikshu.
So Dharma Treasury Bhikshu, he looked at the Buddha. He says, "You are so adorned." Ngài nhìn thấy ngài chiêm ngưỡng Đức Phật. Ngài thấy Đức Phật trang nghiêm quá. He saw how adorned the Buddha was. So he says, I want to be, when I become a Buddha, I want to be just as adorned as you, and I want my Buddha land to be the best there is. Rồi ngài nói là sau này con phát cái nguyện, con muốn nguyện là sau cho con thành Phật, con cũng trang nghiêm như Lai vậy. Và hơn nữa, con muốn cái Phật độ của con nó Phật độ của con sẽ là trang nghiêm nhất. Okay. So please teach me how to have the best Buddha land there is. So và yêu cầu Như Lai dạy cho con phương pháp để mà tạo cái Phật độ như vậy. And this is what all Buddhas do. Tất cả những Phật đều như vậy. Each Buddha, those you who don't know about that process, many of you probably are not aware of that. Chắc nhiều người quý vị không biết đâu là when you become a Buddha, okay, and you will become a Buddha, thì khi quý vị thành Phật, và trong tương lai quý vị sẽ thành Phật. What happens is that the Buddha on the road to become a Buddha, mỗi cái vị Phật trong cái nhân địa, trong khi mà tu hành để mà thành Phật, they reach a certain level, they become enlightened. Các ngài đã giác ngộ, rồi tới một cái trình độ giác ngộ đó khoảng chừng địa thất địa, around the seventh crown Bodhisattva level, that's a certain enlightenment level. They started thinking about what kind of Buddha land they're gonna have. Tới một trình độ nào đó rồi, các ngài bắt đầu nghĩ tới là cái quốc độ mình sau này sẽ là cái gì. Okay, why would Buddhas want their own Buddha lands and not use others people's Buddha lands? Tại sao mỗi Đức Phật muốn tạo cái Phật độ riêng của mình? Okay, it's because in their cultivation path, tại sao có cái Phật độ riêng của mình, đặc biệt của mình? Tại vì trong cái đường tu của các ngài đó, okay, they realize they owe us. Ngài nhớ rằng ngài nợ chúng ta, ngài còn nợ chúng ta. They realize they still owe us. They owe certain living beings. Okay, because in the past, they let's say he was a monk, and then a person came and gave him a piece of bread. That's a debt. Thì chẳng hạn có thể một cái đời đó ngài đang tu, có người tới cúng dường cho ngài một cái miếng mì, một cái bánh mì, thì cái đó là cái nợ. Okay, and he remembers, believe it or not. Và các ngài nhớ rất rõ ràng là cái người đó đã từng cúng cho tôi một cái miếng mì rồi. Dễ sợ không? Nhớ từng người. He remembers each and every one of you who did him a favor. Người đã từng giúp đỡ ngài nhớ. Okay, so what happened is that he says, when I become a Buddha, I vow to help such people. Thì các ngài mới phát cái nguyện trước khi thành Phật là muốn nguyện là chắc chắn sẽ tạo cái duyên để cho những cái trả ơn là những cái người mà mình mắc nợ. You see that? And so he would then create a world, thành các ngài mới tạo ra một cái thế giới của mình để làm cái gì? This world here, what is the nature of this world? Cái thế giới đặc biệt ở chỗ nào? This world here is so desirable that to each and every one of the people he owes to. Cái thế giới này rất đặc biệt ở chỗ đó, nó rất hấp dẫn cho tất cả những cái người mà các ngài đã nợ trong quá khứ, để
dù ta tới để mà dạy. Okay. So what happens is that the world will become so attractive enough so that he can draw the people to his creditors to his world so that he can teach them and help them become a Buddha. Tạo cái thế giới đặc biệt rất là hấp dẫn để cho dẫn dụ tất cả những chúng sanh mình ngờ đó tới thế giới của mình để mà giúp họ thành Phật. Question, ai thắc mắc gì không? Okay. So that's why you see, that's why the Buddhas, they practice so many different Dharma doors. And bởi vì quý vị thấy không? Những Đức Phật Ngài tu biết vô biên pháp môn. Because every time he practices a Dharma door, he takes on certain debts. Mỗi lần mình tu một pháp môn gì thì nợ một cái số người đó. Okay. Thành ra một cái Phật độ các ngài tạo ra để giúp những cái người có duyên với ngài. So what happened is that these Buddhas, every one Buddha would create a world, a Buddha land, or a world, if you will, or a galaxy, if you will, in order to help the living beings that he owes to, okay, who have been revolving in a wheel of incarnation. Okay, so because he remember all these debts, các ngài nhớ những cái nợ này, thành tạo những dân duyên để mà tới khắp tất cả mọi nơi để mà giúp họ tới cái Phật độ của ngài. So he would go everywhere throughout the universe to help bring these living beings to him. Okay, so far so good. This is a big picture of why they're doing all this. Quý vị thấy cái chuyện nó cái nhìn rất là rộng cho quý vị hiểu là những cái nhân duyên tại sao nó xảy ra như vậy. So what happened is that Amitabha Buddha, the person, the Buddha we recite the name, whose name we recite every day, have been practicing for so long that his Buddha land is unsurpassed in adornments. Thành ngài A Di Đà Phật đã tu quá lâu rồi, ngoài tu nhiều quá lâu đi. Thành ra cái nguyện của ngài thầy muốn tạo cái Phật độ rất là trang nghiêm nhất, mà không có cái nào Phật độ nào nó trang nghiêm Phật độ của ngài. There's no other Buddha land is more adorned than his Buddha land. Why is that? Because he knows that all of us are attracted to adorned places. We like to live in nice houses. Tại sao như vậy? Tại cái Phật độ của ngài nó rất trang nghiêm. Tại ngài biết cái tâm lý của chúng sanh, ai cũng thích cái chỗ đẹp, ở chỗ đẹp. Vì thích ở nhà đẹp, đúng không? You like to drive a nice car, okay? You like to live in nice houses. You like to wear nice clothes. So his Buddha land, okay, is one of the most adorned Buddha land in the entire universe. Thành ra ngài cố ý cẩn tạo như vậy. Why is that? Because his vow is very vast. He says, I also vow to save all living beings, whether I owe them or not. Và ngài còn cái nguyện của ngài còn rộng hơn nữa. Ngài nguyện là muốn giúp tất cả chúng sanh, nợ giúp tất cả chúng sanh. Okay. So that's the nature of his compassion. Cái đó là cái bản tính của cái lòng đại bi của Đức Phật A Di Đà. Okay. Any questions? So there you have it. The universe, quý vị thấy không? Cái vũ trụ này, as I said last night, the two kinds of galaxies, two kinds of worlds. Thầy nói cho quý vị nghe. Cái vũ trụ nó có hai cái loại quốc độ, một loại bất tịnh và loại tịnh. Remember, one is impure, one is pure. The sour world we are right now is impure. Cái cõi ta bà chúng ta ở bây giờ nó bất tịnh. Whereas the Western Bliss Pure Land is pure. Okay, ngược lại,
cõi cái tây phương cực lạc là cái cõi tịnh độ. Okay, so the name of the game is that when you go to impure land, you will experience suffering. Cái cõi tịnh độ, cái cõi bất tịnh quý vị tới đó, quý vị sẽ gặp cái khổ. What happens is when you experience all this pain and suffering, and you wake up and say, "My goodness, maybe it's not as exciting as I thought it would be." So then you want next time. I think I should have a better destination. I should try a pure land. Thành ra quý vị mà khi mà tới mà sống mà thấy cực khổ rồi, thấy khổ, thân bình hoạn. You see your body is ill. You're getting older. It doesn't respond to you anymore. Lớn rồi cái cơ thể nghe lời mình nữa, đã không bình hòa thì cái cơ thể nó không có còn lành mạnh, không có nghe lời như trước nữa. Okay, and you get tired of it and say, okay, this is enough. I want to go to a place where I don't grow old and I don't have any illness. Tại vì phát cái tâm muốn là mình đi tới cái chỗ nào mà nó không bình hòa, mà không có già cả nữa. Okay. And I be safe, mà được an toàn. And that's why the people who understand Buddhism, one of the best way to get out of the wheel of reincarnations is to go to the Pure Land. Là những cái người mà tu Phật pháp mà hiểu đó, có trí huệ, có phước, người ta tin rằng là muốn vãng sanh về một cái quả tịnh độ. Okay, so far so good. This is what the Buddhist tradition is about. Okay, this is what the Pure Land Dharma door is about. However, there's only a problem. Vấn đề như vậy nữa. Okay, mình biết là quả tịnh độ rất là tốt, rất là lý tưởng để mình tới mình tu. So we all know that the Pure Land is the Pure Lands are the ideal places to go to next time around. It's still the best place. Okay, best places. However, to get to the Pure Land is extremely difficult. Nhưng điều quý vị biết không, muốn tới một quả tịnh độ nó rất là khó đến. Okay, if you look at the Buddhist teachings, what stands out among all the Pure Lands, thì quý vị nhìn đến cái Phật giáo của cõi Ta Bà, quý vị thấy họ nói rất nhiều cõi tịnh độ khác nhau. Để cái cõi tịnh độ mà lý tưởng nhất, mà dễ đến nhất là cõi Tây phương cực lạc. However, among all the Pure Lands, the easiest one to get to happens in the Western Bliss Pure Land. And that's exactly what Amitabha Buddha anticipated. He saw that. Đây là cái do mà Ngài A Di Đà Phật đã cố ý làm như vậy. Okay. He saw that even though the Pure Lands are very nice, but people have a hard time getting to them. Mặc dù biết là quả tịnh độ là rất là tốt, nhưng không phải chúng sanh ai cũng tới được hết. Okay. So he created an expedient to help people get there. Thành ra Ngài mới tạo ra cái phương tiện. He says it by reciting my name after I become a Buddha, after I have my own Buddha land, the voice of bliss Pure Land. If living beings throughout the world, okay, throughout the universe, recite my name for 10 times with one mind unconfused, then I will come and bring that person back to my Pure Land. Personally will come and bring that person back. Ngài mới lập cái nguyện thứ 18, Ngài mới nói là những chúng sanh nào mà muốn tới cái cõi Phật độ của ta thì chỉ cần niệm cái hồng danh của ta 10 lần, thì khi mình chết, lúc mà lâm chung đó, thì Ngài sẽ đích thân tới đón, đem quý vị về. Why is that? Tại sao như vậy? Because his Buddha land is very far away. You cannot travel that far. No. Tại sao á? Mà Đức Phật không tới đón quý vị không cách nào mà tới đó được hết. It's impossible to go there without his help. Okay, so he has to come here and help you. Thành Ngài phải tới đây đích thân đón quý vị. Okay.
All right, any questions? There's a question. This is not my student. He happened to be my master student. So cái cô này không phải học trò của thầy. Thầy cô hỏi những câu mà hóc búa. He says, it sounds fine and good, but if I'm supposed to recite 10 times this Buddha's name 10 times, and let's say I recite his name for 5 or 6 times only, I can't make it 10 times. Where am I going to go? Okay. Có ai trả lời được không? Ai giúp tôi trả lời được không? Can anyone help me out here? Too bad. Halfway there. You be somewhere in space. Mấy người da trắng họ trả lời nó là đáng kiếp. Đáng mà chịu. Ai mẹ làm không tới nơi tới chốn. Còn người da trắng thì nói là Quảng Ngân sẽ bị kẹt ở trong cái không gian ở đâu đó, ở giữa không gian không có ở đâu. Yes. Con nghĩ trong 5 cái điểm đó, nếu mà mình niệm mà cái lòng chân thành mà tha thiết mà có thể đứt trong 5 niệm đó, mà mình có niệm thì có cảm thì Đức Phật cũng không bỏ đâu. Còn nếu mà có trở lại đó thì cũng tiếp tục đi cái đường nó học tiếp, phá sao thôi chứ không có đâu. Nhân quả không có mất cái đâu. So he says, this gentleman here, who is a fanatic about Pure Land. Let me clarify for you. He says, the Buddha, even if you recite only 5, 6 times, the Buddha would never abandon you. Okay? Now he's putting words in the Buddha's mouth. Cái ông này ông khùng thiệt. Ông dám nói thay thế Phật mà nó không sao là Phật. Tôi không bỏ tụi nó đâu. That's why that's called fanaticism. Cái này là quá cực đoan. Phật đâu có giờ nói như vậy. The Buddha never said that. Let me tell you, I never read that before. The Buddha never said, if Hu Jin recites my name only 5 times, I will never abandon her. I assure you, I will Emitofuo Buddha, I say, Hu Jin, good luck. Thầy nói thẳng với quý vị nghe, cái cô Phật Ngân mà niệm mà hồng danh với mà thầy mà Đức Phật A Di Đà mà Phật Ngân có niệm được hồng danh của Đức Phật A Di Đà có 5 lần, 6 lần thôi, để nói chúc con may mắn. Yes, question. Dạ thưa con nghĩ rằng cái vấn đề niệm Phật đó là tâm, lấy dùng cái tâm của mình để tưởng cái Phật, thì trong tích tắc là có thể có cảm ứng, chứ không cần phải tới là 10 hay là 5, 6 gì đó. Trong lúc mình lâm chung mà mình buông hết rồi mình tưởng tới Phật thôi, không cần niệm nữa thì là cũng có cảm ứng rồi. Cái đó đúng. That's correct. He says that actually it's not 10 times. Even if you recite only once and you do it with utmost concentration, you will get a response. You will get the message. Cái đó đúng. Không phải 10 lần đâu. Okay? Trong kinh, what proof do I have? Bằng chứng ở chỗ nào? Ở chỗ nào? Có kinh có địa đàng hoàng chứ phải nói tầm bậy đâu. There's proof đàng hoàng. Có cái này có bằng cớ đàng hoàng chứ phải nói tầm bậy đâu. Kinh A Di Đà nói đó. The small Amitabha Sutra says so. In one day, or 2 days, or 3 days, up to 7 days, you recite my name in one mind unconfused, I will bring you back. Doesn't say 10 times. Một lần thôi. Okay? Trong kinh A Di Đà nói, nếu như niệm 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày, 4 ngày, cho tới 7 ngày, mà một nhất tâm bất loạn,
Đâu có nói là mình phải cần niệm 10 niệm đâu. 10 niệm là một cái phương tiện để đưa tới cái nhất tâm bất loạn, chứ không phải cần niệm. Ok? Yes. One mind can be confused. When you practice, you have different level of confusion. Yeah. So, What is confusion? because if you are still here, not enlightened, you are still confused because you didn't go outside of the circle. How can you recite unconfused if you are still in the combination circle? You don't need to be enlightened to be one mind and confused. You don't need to. You don't have to be enlightened. Because if the requirement for rebirth to his Pure Land is that you need to be enlightened, forget it. You won't make it. Cô là câu hỏi, cái nhất tâm bất loạn nó khó. Tại vì mình không có giác ngộ, mà giác ngộ mới được nhất tâm bất loạn thì nó không có đâu. Nếu mà quý vị mà phải cần giác ngộ mới được nhất tâm bất loạn thì cái quý vị không bao giờ được nhất tâm bất loạn đâu. Tại cái giác ngộ nó khó quá này. Nó quá khó này. Okay? You don't understand. The enlightenment has nothing to do with one mind and confused. Not at all. Yes. If you are not confused, why are you still in the reincarnation cycle? What does it mean? One mind and confused. It's two different things. Okay. Nhất tâm bất loạn là cái gì? Let's talk about that. Nhất tâm bất loạn là cái gì? What is this one mind and confused thing here? This is a requirement. You better understand it. Very smart. Good question. Quý vị viết cho rõ ràng nhé. Nhất tâm bất loạn cái gì chứ? Niệm Phật mới có nói tôi niệm Phật thôi để mà tôi hy vọng sanh. A lot of people say I recite the Buddha's name because I hope for rebirth. And the Buddha says you better be one mind confused. And no one can explain what it is. Không ai biết đó là cái gì hết. Yes. Cô Yin says a lot of blessings, adequate blessings. That's correct. Đó là đủ. Nếu biết đủ là bao nhiêu mới đủ. When I ask her, then what is enough? How much you have? Much you have before it's enough. Cần bao nhiêu mới đủ? Cần xây mấy cái chùa mới đủ. How many temples you have to give me before it's enough? Yes. 入侵怎么样？老师，我看到一本经书，他说那个一心不乱呢，基本上是跟那个唯心见性一样的。哪一经典？哪一本经典？我忘记了。She says she read a book. This is why when you speak Dharma, these people they throw things like this at you. Okay. Mà lực nói pháp á, mấy bà mà thầy đủ thứ thầy quăng dao con búa tới mình hết, mình phải cẩn thận. Bà đọc cái cuốn kinh mà nói là cái nhất tâm bất loạn giống như là giác ngộ vậy. Thầy hỏi ngược lại ngay là cái cuốn kinh của ai vậy, cuốn kinh nào vậy, mà nó bà quên rồi thì thầy trả lời cho bà. Nếu mà quên thì thầy không thèm trả lời. If you don't remember which sutra it is, I'm not going to talk to you. I'm going to take you seriously. You have to tell me exactly what name. Phải nói cho rõ ràng là kinh nào, người nào nói. Okay? 那老师再问回去，意思就是那个觉悟的时候，是不是有高低有程度性的，一级一级的？Bởi vậy, cái đồn nhau nói tầm bậy tầm bạ không. This is the problem with all these practices, all superstition. They don't know what they're talking about. Nói không biết nói giảng cái gì hết. Ngồi mấy người giảng về cái trình độ nói tầm bậy tầm bạ không biết cái gì hết, nói tầm bậy. I'm saying all these people who speak or explain the Pure Land Dharma, they don't know what they're talking about. I give you an example. Có người nói là quý vị phải niệm nhất tâm bất loạn mà không biết cái nhất tâm bất loạn cái gì hết. Tại sao vậy? Ta chưa bao giờ tới nhất tâm bất loạn, sao không biết được? Không có sách nào nói như vậy.
The reason that people talk about these things and they speak nonsense, they give you nonsense, a bunch of nonsense, because they don't know. They haven't been there yet. Okay? When you speak the Dharma, you got to know. Either you know from someone who's been there, or you've been there yourself. Okay? Muốn học cái Phật Pháp, quý vị phải cẩn thận. Thầy nhắc quý vị chuyện này, chuyện rất là cẩn thận. Nghe cho kỹ này. Okay? Đừng có nên người nào nói mà cũng tin hết. Thầy không cần biết người đó là hòa thượng hay là giáo chủ, thì mình không cần biết. Mình quan trọng chứ phải hỏi là cái người đó là biết cái đó nó từ đâu. Tại vì ông thầy họ đã biết như vậy, ông thầy họ biết, hoặc họ tự cá nhân họ biết. Okay? You can't, people interpret this because you read the books about the one mind confused. Quý vị đọc những cái sách về cái nhất tâm bất loạn. Okay? And you have all kinds of people who say all kinds of different things. Người ta nói tùm lum tà la hết. Okay? Okay? In order to answer her, she keeps on complicating the picture for me. She says, enlightenment has many, many gradations. And therefore, maybe that one mind confused is one of those gradations, many different levels. I said, no, it isn't. They tell her, it's not that. I'll give you an example. If this is the various gradations of enlightenment, okay? Nếu như đây là cái tầng lớp của cái giác độ, cái giác ngộ khác nhau, okay? Is it clear? Look carefully. Nhìn cho kỹ nè. Cái đây là trình độ của người giác ngộ. Đây là Phật nè. Đây là thấp nhất nè. This is the Buddha. This is the lowest person. So far so good? You don't need to know what they are. Okay, you too low. Cái vị thấp quá, không cần nói, không biết rõ là cái gì hết. Okay. Chỉ nói cái vị đại khái như vậy thôi này. Where is this one mind confused? Đây là cái trình độ của cái giác ngộ. Okay, she's right. Is the Buddha here? And there's the lowest level here. Okay? Now, where is this one mind confused? Cái chỗ mà nhất tâm bất loạn chỗ nào quý vị biết không? Where is it? She says, the book says, it's somewhere here. And I say, no, it isn't. Thầy nói, bà nói, bà đọc sách, có người nào quả quyết đó, là cái nhất tâm bất loạn này ở giữa này, trong này. Thầy nói không phải. Yes. Maybe when you're in the samadhi state. That's right. That's correct. It's a samadhi. That's correct. Okay. What is it? Where is it? Nếu cái giác ngộ nó ở đây á, thì nhất tâm bất loạn cái vị biết ở đâu không? Would you like to know where the one mind confused samadhi is? Yes. It can be anywhere. It's a state, right? No. Okay. Never mind. Yes. Where? Where is it? 老师是不是说一心不乱是在当下那一下下而已？ Mấy cái bà tàu nó, bởi vậy nó loạn sang ngầu. Thầy nói quý vị sao? Tàu, cái trình độ nó từ tàu nó qua đây rồi, thành tàu với nó loạn sang ngầu ấy. Nó biết vậy, nói tầm bậy tầm bạ thôi. This is a Chinese woman. Okay. This is the fault of the Chinese people. I declared yesterday that the Pure Land Dharma door migrated from China to the US already. That's why the Chinese don't understand it anymore. Em có thể nói rồi, cái trình độ tông á, nó chuyển từ bên Tàu nó qua bên Mỹ rồi, thành bên Tàu nó loạn sang ngồi, rõ ràng chứng minh. This is my proof right there. Look at her face. The one mind confused is so much lower. It's even underground. Nếu bên đây là giác ngộ thì cái nhất tâm bất loạn nó ở dưới đất, nó chôn dưới kia nè, cái vị thấy cũng được luôn nè. Okay? Why is that? Because if it's anywhere near this, forget it. We won't have a chance. None of you have a chance. None of you.
Oh, I have a question. I can tell you, none of you right now this lifetime will be enlightened. Thì nhìn mặt cái vị thì nói, cái kiếp này quý vị không có người nào mà giác ngộ được đâu. Bỏ qua đi. I said, I look at your face now, all of you. None of you will be enlightened this lifetime. I tell you right now. If I'm wrong, I go to the hells. Nếu mà thầy trật sẽ xuống địa ngục. Yes. Mong Phật thầy, theo con nghĩ cái biết tâm bất loạn là coi như mình đâm chung, mình chỉ mình tưởng tượng theo Phật để tu thôi, mình theo cái tưởng tượng gì mà tâm mình không có loạn, là coi như biết tâm bất loạn. She says, she's a Chinese woman again. Đấy người Hoa nữa, không nói tầm bậy tầm bạ nữa. He says, one mind confused, you just believe in Buddha. It's superstition from these Chinese people again. Yes, so. Giống bây giờ nó là cái giác ngộ của con như con không được. Giống bây giờ có cái bản đồ, mình đi đến cái chỗ đó là ai đi làm thì mình đâu có biết cái bản đồ mình đi. Phải học biết lúc là cái mình mới biết đi, phải nhìn cho rất là kỹ mình biết có cái bản đồ để mình đi. Chứ không thôi ai nói không bắt loạn ai cũng nói không bắt loạn đâu có dễ đâu. Tới chỗ đó bệnh một cái đau một cái gì đó, cái gì cũng quên hết. Cái gì cũng quên hết rồi. Yes. But if you are in samadhi state where you don't have any thoughts, how can you decide? You can be in samadhi while you recite. Oh, so you're already reciting to get into samadhi. There are a million different types of samadhi, concentration. Okay? You can be in samadhi and paint. You can be in samadhi and write poetry. You can be in samadhi and walk. There's some samadhis where you're in samadhi and you freeze. Okay? There's all kinds of different states. And something called samadhi called mind, one mind unconfused. It's different. Okay? Cô nói là làm sao mình nhập định mà mình niệm được. Thầy nói cho quý vị nghe, thầy nói đại khái thôi, có khoảng những cả triệu cái định nó khác nhau. Thành quý vị niệm có những cái lời định là quý vị có thể đang nhập định mà quý vị đang vẽ, quý vị đang nấu ăn nhập định như thường, quý vị đang đi chờ nhập định như thường. Ok, đang giảng pháp nhập định như thường nhé. Thành ra còn có những cái loại định quý vị nhập một cái là quý vị trống không coi gì, là nó khác nhau. Thành ra cái định mà cái nhất tâm bất loạn, quý vị nhập định mà đang niệm Phật. I repeat for you. Okay. This one mind unconfused is this kind of samadhi, the state of mind you enter while you are reciting the Buddha's name. Is it clear? Mình đang niệm Phật mà mình đang nhập định. Different kind of samadhi. It's different. Okay? Is it clear? Make sure the Chinese people understand that, please. See, I learned it from a Chinese, and they're so confused now. Cái này phải đọc từ sách, học từ cái pháp, cái sách của người Tàu nha. Thầy không tin cái sách người Việt Nam. Thầy sợ nên dịch sai. Okay? Thầy nghiên cứu sách người Hoa. So I never trusted. I didn't trust the Vietnamese translations. I went to the Chinese text. I researched it myself. Okay, I verified it. Phải xác nhận nó đúng. Okay. Tại mình tu mình phải có sự xác nhận mình mới dám nói nó tầm bậy tầm bạ không được nó tầm bậy là xuống địa ngục Because if I say nonsense, I fall to the house, and it doesn't interest me at all. It's okay. I don't want to go there. You can go there you want. I prefer not to go there. Any questions? So far, so good. Yes, sir. How does the one mind unconfused relate to the 8 levels of samadhi that we talk about? I don't know. There is no comparison that says this one mind confused corresponds to this or that.
So what it means is that it's a different type of samadhi. That's all I know. I don't know where it stands. Okay. Ông hỏi it's a good question. Người hỏi trong cái bát định đó, sơ thiền, nhị thiền, tam thiền, tứ thiền, ngũ định, lục định, thất định, bát định, trong mấy cái 8 định đó, ok, thì cái nhất tâm bất loạn nằm thế nào thầy nói là thầy không biết. Tại sao? Tại sách vở có ai so sánh thầy không dám nói. If there is not in the books, I don't dare say. Okay, I haven't read it yet, so I don't know where it is. I really don't. Thầy không biết. Yes. Questions? Yes. So when you gave an example of the monk in Asia that was frozen for many years, Yes. there was no thought for him, right? That's correct. Frozen. That's correct. So not one mind before it's no mind. It's no mind. That's right. That's how he can be frozen. If you have a thought, you're dead. Okay. The reason you age and you're dying because you're full of thoughts. That's why. Okay. Cô nói câu hỏi nó hơi ngoài đề tài thì cô nói là có những người mà ta nhập định ở trong núi dạng ngài Ma Ca Diếp đó. Nhưng mình trong núi thì sao? Ai đang trạng thái nào thì đang trong trạng thái đó. Các ngài lâm, các ngài nó trống, không có gì hết. Tại một cái tư điểm, một cái niệm nó khởi lên là sống là ngay lập tức hoặc là chết. Lý do cái vị đang chết là tại vì cái đầu của vị toàn suy nghĩ không, đầu óc nó toàn là vọng tưởng không, đang già đang chết như vậy. So you aging, you growing older, and you dying because you're full of thoughts. That's why. The more thoughts you have, the quicker you age, the quicker you die. Càng nhiều tư tưởng, càng nhiều vọng tưởng, càng chết càng sớm, càng bệnh. Okay? Questions? Yes. So the monk that was frozen for over years, when you exhale, he looks exactly the same as he used to look. Right? Not really, because the skin has deteriorates and stuff like that. You need a little bit of makeup before you can recognize this person. Need to wash him first. Yeah, wash him. Okay. Of course, it's his material. You keep on leaving it out there, then it's dirty and all this. It's natural. Okay, so what is his mind? One mind confused. Trở lại vấn đề tài là sự recite, sự the practice of recitation, là mình niệm Phật. Cái mục tiêu mình niệm Phật là mình được muốn nhập vào cái nhất tâm bất loạn. The objective of reciting Buddha's name is to enter the samadhi called this state of concentration called samadhi called one mind confused. What is it? How do you recognize it? If you made there to feel it, then you know you made it. Yes, absolutely. Yes. Làm sao biết? What? You said something? Thầy từ bi thì chỉ cho thầy nói cho dạy cho cái sanh bất tọn này đây đại chúng mới hiểu con hiểu lúc đầu con nghe nói cái chuyện biết sanh bất tọn khó quá không biết từ đầu, giống như là sao đâu không biết ở đâu mà tìm không biết sao mà hiểu được. She says that this woman has been a nun for 20 years now. She's 70 here, in her 70s. And to the Asians, especially to her, this one mind confused samadhi, this type of state, mental state is very important, because if she aspires for rebirth, she better know what it is. She hopes that she can achieve that. And she says, what is it? Okay. Sư cô hỏi cái đó đúng, câu hỏi rất là tốt. Okay. I would tell you the exact
description of the literature. Okay. Thầy sẽ cho quý vị vì cái nguyện vọng thầy giúp cho quý vị bớt cái sự hoang mang, bớt cái sự nói tầm bậy tầm bạ, tin mấy người ta giảng tầm bậy tầm bạ đi. Okay. My purpose of saying bringing it up is to try to reduce the confusion and all these this nonsense that people talk about regarding this topic, because they don't know what they're talking about. Những cái người mà nói mấy cái pháp như cái bất loạn nó tầm bậy tầm bạ, không có cái gì đâu. Okay. By definition, in the books, the Chinese books, theo sách vở người Hoa đó, okay, this is how it's described. Okay, this is the official description of the state. Đây là sách vở mà rất chính xác mô tả cái cảnh giới này, okay, cái định này. Okay, this is when you recite the Buddha's name, khi quý vị niệm Phật Emitofuo, Emitofuo, okay, niệm Phật như vậy. Okay, this one mind confused is that this Emitofuo that you recite becomes only one block. One. It's not two, not three. One. So you have to do really fast. Sách chỉ nói chừng nữa thôi. Okay. If anyone says otherwise, this person is lying. Bất cứ người nào mà nói nó ngược lại cái đó là quý vị không cần tin người đó. So these Chinese people will say it's enlightenment. Cái người mà Nhãm nói là mấy người Tàu mà nói là cái đó là giác ngộ, trật lất. Nghe rõ không? Phải dạy người ta rõ ràng. The Pure Land School is very precise. It's very well documented. It's verified. Okay. Cái pháp môn tịnh độ nó rất là chính xác, không thể nói tầm bậy tầm bạ được. Cái nhất tâm bất loạn này là một cái khối, chứ không phải là hai, chỉ một thôi. Yes. Không có liên quan. It has nothing to do with the eight samadhi. Nó không liên quan với cái bát định. Không có liên quan gì hết đó. See? It's nothing to do with that. That's why it's no compare. By definition, no relationship. It doesn't. They don't try to peg it where it's at. For some reason, I don't understand that reason yet. So I'm only relating to you what I know. Okay. Và thầy không biết hết tất cả, thì chỉ biết thầy có thể chia sẻ cùng quý vị cái mà thầy biết thôi. Tại trong cái này, theo sách vở tịnh độ tông á, cái nhất tâm bất loạn nó không được so sánh với cái bát định hoặc là những cái loại định khác. Thành thầy không biết, thầy không nói được. Okay. I only tell you what I know. Okay. Yes. Question. Does it mean that you, to be one mind confused, you have to be not attached anymore when you enter to samadhi, when you meditate, or when you get ready to go? You have to have no attachment. That's correct. Cô nói là nếu mình muốn vào cái đó mình phải không có chấp trước, thì nói đúng. What else? Any other questions? Tại sao thầy nói cái chuyện này? Tại vì quý vị đã học tịnh độ tông đó, cái người học trò tịnh độ tông trong tương lai, nghe ông thầy nào mà hỏi ông thầy nào về cái nhất tâm bất loạn mà nói ngược cái này thôi, ông thầy không biết gì về cái này, nó giảng tầm bậy. I'm clarifying for you now, for the record, for the future generation. If you become interested in Buddhism, you become interested in Pure Land Dharma door, you ask your teacher about this thing called this objective, this goal to get there. What is it about? And if they say anything beyond that, they're wrong. Is it clear? Can you translate it for her? Because look at her confused face. Okay.
Let me translate for her. Okay. The key word here is that 一心不乱，就是你念佛的时候，你的念变成一变，一变。That's it. So if they say anything else regarding that, they're wrong. Yes. So that means when you recite Emitofuo, if you have absolutely no attachment at all, you don't hear Emitofuo, it's all one same thing. Because you are not attached to the sound, right? Kind of? Okay, never mind. That's what I thought. Khi muốn tu phải khôn khéo. When you go to it, you have to be smart. You have to know. You have to learn the proper knowledge, right? Just like you want to learn a topic, you want to learn the proper things. You don't just pick up any book and read, do you? Right? You want to learn from the authority. Okay, that's very important. Học á, chứ phải học tạp nhạc đừng có tưởng ai nói là muốn nói từ nội tâm mình tới mình nghe đâu có được. Mình phải coi là cái người này ra sao, chứ đâu phải mình nói tầm bậy, nó đầu nó tim gì nó toàn là rác rưởi ở trong không à. Okay, it happened to me. I pick up so much garbage. I had to sift them out. I had to throw them out. Okay, and finally I came back to that. Finally we came back thành ra that's why I want to share it with you. Để nhận cái này, nhận cái người mà dạy cái vị thầy đó không có biết hay không. Chuyện thứ nhất. So you need to recognize, does this teacher know what he's talking about? Okay, because everyone in Pure Land Dharma recognizes one mind unconfused is the objective of this practice. And if the teacher does not know what it is, how can he bring you there? Nếu ông thầy cái biết mục tiêu mình niệm Phật á, để đắc cái nhất tân bất loạn này, mà ông thầy mà không biết cái đó là cái gì, sao mà dẫn cái vị tới đó được? Đúng không? Không biết đường sao mà dẫn người ta được? You don't even know where it is. How can you lead people? Học phải khôn nhé. Ai nói cũng tin đấy. Hèn gì cái vị cái lạc ở đây hoài. And these people who practice all these Dharma doors and they believe in anything because it sounds good, they believe it. That's why you're still stuck here. Có nghe rõ không? Một cái khối thôi. Okay? Yes. Em thầy con nghĩ là đại chúng cũng chưa được hiểu là thành khối như thế nào. Thật ra thầy từ bi chỉ đường cho chúng con chỉ cái phương pháp dễ hiểu. Cô muốn nói gì, cô đang nói gì? Này cái khối là cái tiếng niệm Phật mình nó dính nó chỉ có đó thôi chứ không có gì khác thôi. Con thấy cái câu mà vọng tưởng nó làm việc đừng có đàn được, mình biết vậy mà có ai đàn được. Con rất phải học cần cái gì con nhớ được Phật qua được Phật không, nhưng mà không có qua được cái vọng tưởng. Thì cho thì quý vị cho quý vị cái ví dụ. I give you an example. Okay. In the books, trong sách thiền, in the books and in the meditation books, it describes let's say the third dhyana as a state of samadhi. Thì trong sách thiền nói là cái ví dụ thì cho quý vị nghe. Cái ví dụ trong sách thiền dạy tam thiền là như vậy. Okay. Yeah. In Buddhism, the books describe these states very precisely. Cái sách trong Phật giáo mình mô tả những cái định này nó rất là chính xác. Phải học những cái đó, you have to memorize those first of all. Học thuộc lòng những cái đó. So all you have to memorize, you have to do is memorize that. Okay? Nghe rõ không?
Học thuộc lòng chỉ nhớ chữ nó, nhớ cái định nghĩa nó như vậy thôi. And then next you engage in a practice. Okay, rồi quý vị tu. And when you get there, you say, aha, that's it. Exactly what is describes. Khi quý vị tu, khi vị lúc mà tới đó rồi, quý vị sẽ đúng rồi, y chóc cái đó đúng như mình thấy như vậy, đúng như mô tả như vậy. Hiểu ý thầy nói không? You understand what I'm getting at? It's not about knowledge. There's no pathways. Không có một cái địa đồ nơi Quảng Ngân tầm bậy nói tầm bậy, nói tưởng tượng không. Cái bà đừng nghe bà giảng pháp, đừng nghe bà. Okay. Không có cái địa đồ. Why is there no road map? Tại sao không có? Tại sao vậy? Tại nếu như mình biết cái định lực đó rồi, mình biết nó ở chỗ đó rồi, tại sao không có địa đồ tới đó được? Tại sao không có cái chỗ? Tại sao không có cái người nào biên cuốn sách là tôi biết cái chỗ đó, cứ việc làm như mới tới đó được? Ok? Có cái địa đồ nó tới đó này. Không ai làm như vậy. Tại sao trước 2.000 năm, 3.000 năm của Phật giáo mình không ai làm như vậy? Buddhism has been this earth for close to 3,000 years, around 3,000 years. How come there's no road map yet? How come there's no GPS? Tại sao không có cái GPS để dẫn tới đó? Why is that? Cái này quan trọng. This question is very important. And that's what I'm trying to answer the question. He says, tell me how to get there. Okay? I said, there's no road map. Why not? Tại sao không có cái địa đồ đây? Ngài Tuyên Hóa có nói không? Có giảng cái địa đồ không? Không có. Tất cả những cái tổ bên Tịnh Độ Tông không có giảng có cái địa đồ đâu, đúng không? Tịnh Độ Tông có mười mấy ngày tổ, đâu có ai cho cái địa đồ đâu, đúng không? Sao kỳ vậy? Thì thiếu tu vi dữ vậy? Why are they so uncompassionate? Để trong kinh quan để hiểu là mình nếu mà muốn biết được thì lúc mà ngày ông Tạng thì kinh ba kinh thì rất là cái biển, rất là những trọng đá, rất là ai muốn cho biết hết để mò những cái như đó tìm làm sao để tìm được. Đúng. The reason there's no road map, lý do mà không có địa đồ, is because even if we give it to you, you cannot get there. Tại sao không có? Tại vì nếu như biên cái địa đồ ra mà cho cái vị đó, thì cam đoan cái vị tới đó không được. Nó dễ sợ như vậy. Biết nó chỗ đó mà tới đó không được, dễ sợ không? Biết đường tới đó mà tới không được. And this is why the spiritual pursuit is different from worldly pursuits for that reason. Cái này nó khác biệt giữa cái chuyện tâm linh với cái chuyện thế gian pháp. Cái pháp xuất tế nó khác hẳn với cái pháp thế gian. Mình có cái địa đồ mình tới không được, dễ sợ. Why is that? Why is it even if you have a map you cannot get there? Tại sao vậy? Because you'll be stopped. Sẽ bị chặn lại. Dễ sợ. Bị chặn lại. Nha. Cái vị biết đường tới đó, đang lái xe tới đó, hút cái vị chết, cái vị làm gì bây giờ? Let's say you have the road map, you have GPS, and you're on the way there. Someone rams you and kills you. What are you going to do? Because there are forces out there that are against you getting there. Tại sao vậy? Tại nó biết bao nhiều cái chướng ngại, biết bao nhiêu cái kinh nghịch của quý vị, nó sẽ chặn đường quý vị cho quý vị thôi. Cái đó là quan trọng, không phải cái địa đồ, không phải cái địa đồ không phải là chuyện quan trọng nhất. Cái quan trọng nhất cái tu hành là mình giải quyết những cái người đó nó chặn. Hiểu chưa?
So it's not about the spiritual pursuit is not, it's not about roadmaps. Okay? It's about knowing how to resolve the people who want to stop you from getting there. It's not roadmaps at all. It's not about roadmaps. That's why the great teachers, the wise teachers, never spend the time to devise a roadmap, never develop a GPS for it. Never. Because even if you get GPS, you reroute it, they still keep on stopping you until the end of time. Dễ sợ. Tại vì nếu cái vị mà cứ đổi hướng, nó sẽ chặn, tiếp tục nó chặn. Cái vị đi đâu nó cũng chặn hết. Cái làm gì bây giờ? Có ai nói cái vị chuyện này chưa? Did anyone ever explain to you this? Hey, Chinese people. Can you try? Did you translate to her? You understand that now? Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, sir. Is it to some degree that your ego is one of the things that's preventing you from getting there? So if your ego knows where you're going, it would have an easier time stopping you. I mean, you kind of have to be surprised in that sense. Why is there so much opposition to us getting there? Tại sao mình cứ bị cản trở hoài vậy? I told you yesterday, thầy giảng ngày hôm qua rồi. Thì phải nghe em kỹ, nghe em rõ. Why? You still owe people. Mình còn nợ người ta mà. Hiểu không? Mình là từ vô thị, mình nợ biết bao nhiêu vô lượng chúng sanh. Bây giờ họ biết mình sắp thoát rồi, nó tới nó chặn ngay, đâu có cho mình thoát được, đâu có dễ vậy. Cái vì mượn tiền thầy mà bỏ chạy, sao mà thầy ngồi yên nó được, vừa phải thôi á. If you know that they owe you and they're trying to skip town, are you going to sit here? Are you kidding me? You see it now? Vì thấy nó khó dễ sợ. The samadhi is not a big of a deal. It's that they prevent you from getting there. Cái định lực này á, cái nhất tâm bất loạn này không có khó đâu. Khổ là nó cứ chặn cái vị hoài, cái vị tới không được. Hiểu chưa? Như thầy nói, bởi vì cái vị hiểu, thầy chỉ nói cái vị khi mà cái vị cần biết, mình lúc mình tới cảnh giới đó là như vậy đó. Cái vị tới, cái vị sẽ thấy thôi, không cần nói nhiều. Ok? Còn cái khó là tìm cách mà tới đó, chứ không phải cứ phải biết. Tìm cách tới, chứ không phải biết đường. Tìm cách mà tới đó, hiểu chưa? Biết đường nó chặn nhầm nhé, nó chặn mình muốn chịu thôi. Thầy biết chắc chắn là chưa ai giảng từng được độ tông mà giảng cái gì rõ cặn kẽ như vậy. You see, this is the secret about the Pure Land School. They say, oh, it's so easy. You recite Buddha's name and you get rebirth to the Pure Land. And then ai cũng giảng cái gì là niệm Phật là dễ lắm, vãng sanh dễ lắm, chỉ niệm Phật thôi, vãng sanh thôi, đúng không? Nó có dễ như vậy. Không có dễ đâu. Nó chặn mình thôi. Nó lạc đường mình thôi, lạc đủ cách đấy. Người phèo tiếng hóa đó, chặn quý vị nữa. Người nhà của tiếng hóa chặn quý vị. Vì làm gì bây giờ? Quý vị tin tưởng ngài tiếng hóa, để từ ngài tiếng hóa tới chặn quý vị thôi. Quý vị làm gì bây giờ? Quý vị tin tưởng ngài Tịnh Không á, để từ ngài Tịnh Không tới chặn quý vị lại, quý vị làm gì bây giờ? Vì đâu có biết đâu. Nó khó như vậy đâu. Trời ơi, cái tưởng là dễ. Nó mơ. Có hiểu không? Thế nó có lý không? Mình nợ người ta, sao người ta để mình yên thân được? You understand the principle behind this? As long as you still owe people, they will not let you away. Those forces are always there.
one after another will come at you. I will not allow you to get away. Questions? Yes, sir. From a linear, non-linear perspective, in terms of this gradation of steps, and do people get confused by trying to approach or to attain a non-linear umbrella of understanding by having an understand linear type of a step to attain that? It's not understanding. It's about doing. Forms. It's about doing. Doing. Yes, you have to do. You have to keep on trying to get there. There's no point in understanding. You understand how to get there. You may not get there because they keep on stopping you. So the process is as you practice, you encounter obstructions. You learn how to resolve the obstructions. Okay, and you keep on resolving the obstructions until one day they're asleep, and you skip it. They forgot. You see? So it's about doing, not about knowing. Does it make sense to you? Because granted, they don't want you to get there, and they're lining up to try to stop you. Okay, but one day you keep on trying. One day, okay, if you do it yourself, one day they won't pay attention, and that's when you skip out because they don't pay attention. Does it make sense? So you have to be ready to skip out all the time. All the time. Yeah, if you're serious about escape. Right? Yes. Master, so that's why you have it like 3 or 4 hours reciting Emitofuo every day. Like for this whole month. It's like practicing, right? Yes. Yes. So we're hoping one day they will forget that we're hoping one moment you're gonna get that. Okay, and here's what happens. Your son's gonna come and say, "Mom, I need money." Husband says, "Why are you ignoring me? Why are you neglecting me? Why that? What is that called? Obstructions. What is it called? Creditors." You see that? You have to recognize it. Okay, so you need to learn to resolve that. You say, "Okay, I make a deal with you. I go to do this now, and don't bother me, and in return, I give you money for ice cream." Okay, that kind of thing. So you have to resolve these obstructions so that you have a chance to do it. Does it make sense now? You see that? It is not going to show up until you do it. It's the same thing. It's not going to show up until he dies. Giống như sau khi vị chết rồi họ mới tới. Ok, bây giờ làm sao bây giờ? Thấy không? Nó có những cái phiền phức lắm. This is why before you die you should try to get into this samadhi. Thành nếu như bởi vì cái hiệu pháp môn trình độ nó rõ ràng lắm, quý vị biết lúc mình còn có cái cơ hội mình phải lo niệm Phật để mà mình nhập được cái nhất tâm bất loạn này. Để mà tại sao như vậy? Tại Đức Phật nói quý vị nhập cái nhất tâm bất loạn này thì ta sẽ tới rước quý vị về. The Buddha says, if you reach this samadhi, this one mind confused, I promise you, I will be there for you when you die. I'll bring you back with me. That's what he says. And personally, I have no reason to doubt
From what I've seen so far. Đối với cá nhân thầy không có lý do gì mà nghi ngờ cái chuyện đó. Okay, I can only give you my opinion. That's it. Thầy chỉ có cái ý kiến của thầy thôi. Okay. So therefore, thành ra mình tu tịnh độ tông, when you practice this Pure Land Dharma door here, be clear about what you're trying to do. When we practice chant, nếu quý vị tu thiền á, thì quý vị phải hiểu cái mục tiêu tu thiền đó là để giác ngộ. Okay? When you practice chant, the objective is to become enlightened. Phải không cô? Ngài Tiêu Hóa Ngài dạy cái pháp môn thiền tông của Ngài là chỉ giúp chúng ta giác ngộ thôi, không có ngoài gì khác hết đó. Okay? My master, when he taught the chant Dharma door to us, is in order to show us the knowledge, okay, on how to become enlightened. Thì Ngài dạy pháp môn thiền đó, là Ngài dạy là cái dùng cho chúng ta cái phương pháp để mà đắc được cái giác ngộ. Okay. Làm như vậy sẽ giác ngộ. He did that. Okay. Quý vị tu tịnh độ tông, when you do the Pure Land, okay, then you should be clear in your mind. Là quý vị phải biết, okay, là nếu như mà quý vị mình niệm Phật thì cái mục tiêu quý vị niệm Phật để mà nhập nhất tâm bất loạn. Chứ nếu như mà không nhập bất tâm bất loạn niệm Phật không có lợi, chứ phải là rốt ráo. Thì như Quảng Ngân nói hồi nãy đó, mình niệm Phật mình giống được có 5 lần thay vì 10 lần, ý nghĩa là chưa được rốt ráo. Thì mình niệm Phật thì vẫn chưa tới nơi tới chốn, chưa vãng sanh được đâu. Rõ ràng không? Tu phải rõ ràng. So my point is that when you practice Pure Land, you have to be clear that when you recite the Buddha's name is for the express purpose of entering the samadhi called the one mind confused, so that the Buddha will be there for you when you die. Okay? That's your insurance. Cái đó là cái bảo hiểm của quý vị. Để khi mình chết, Đức Phật sẽ tới đón mình. Đúng không? Is it clear? I know you buy car insurance, you buy house insurance, fire insurance, comprehensive free insurance, comprehensive liability insurance, and you have no insurance for your future life. Quý vị đủ bảo hiểm nhà cửa xe cộ, sanh mạng, tính mạng, cũng có bảo hiểm cho cuộc đời sau. Yes, ma'am. What is more effective time or treatment for a regular person like me? Regular person like you better off doing Pure Land because you will not become enlightened in this lifetime. I told you already. So why do I have the time meditation retreat? Why? Because it makes you a better person. Okay, thank you. Cheers. Okay. Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, and you can stop. Nếu mà thắc mắc thì quý vị hiểu rõ tình độ tông không còn gì để mà giảng nữa. Okay. So I summarize thầy nói là cái vị này. Thầy nói lại là khi mà nói cái này không phải để mà làm cái gì thất vọng đâu. I'm not saying this to discourage you. Okay. I'm saying this for you to understand, have a clear assessment of the situation. Thầy nói cho rõ ràng để cái vị hiểu cái đường tu hành của mình. Okay. That is you recite the Buddha's name and you find a way to enter this samadhi. Thì quý vị niệm Phật để quý vị nhập được cái nhất tâm bất loạn. Okay. I know a few people who entered that samadhi already. Thầy biết có một số người đã nhập được cái định đó rồi. Okay. In fact, recently I know one recent person who did it recently as well.
I can't mention that person's name. Mà biết một cái người đã nhập được rồi, lần này được nhập, không khó như cái vị tưởng đâu. It's not as difficult as you think. Okay. Any questions? Cái định nó quan trọng là tại vì cái vị chỉ cần nhập một lại thôi, một lần thôi là Đức Phật sẽ tới đón cái vị. It's very critical for you if you were you wish for some kind of assurance for the future life to enter this samadhi so that the Buddha will definitely be there for you when you die. Yes, sir. Is anybody that reaches even the lower levels of enlightenment able to enter the state and go to the Pure Land? One good question. Có người hỏi, nếu những cái người mà giác ngộ thì họ có thể nhập cái định này không? The answer is yes. Những người giác ngộ rồi đều có thể nhập được cái định này. Because it's very low level of samadhi. Cái định nó thấp, không khó đâu. It's not that high, it's not that difficult samadhi compared to enlightenment. Cái nhất tâm bất loạn này so với cái định của cái giác ngộ thấp lắm. Thành ra những người mà giác ngộ rồi, ta tu cái pháp môn tịnh độ đó, nhập cái nhất tâm bất loạn rất dễ dàng. Once you become enlightened from chant, for example, meditation, or maybe you practice meditation, and then you reach those samadhi levels, okay, and then you switch to Pure Land, your chances of getting to that samadhi is much higher. Thầy giảng cái gì nghe nói cái gì nghe hiểu như vậy là tại vì cái truyền thống Á Châu mình nó có cái thiền là thiền tịnh đồng tu, okay. Là người ta vừa tu thiền tu tịnh luôn. Tại sao vậy? Tại nếu quý vị nhập những biết cái thiền, cái công phu thiền, khi mà công phu thiền quý vị nó cao rồi thì cái nhập cái định của nhất tâm bất loạn nó không có khó đâu. Vậy chúng tôi mới dạy thiền như vậy đó. That's why we teach chant for that reason, to the Pure Land people. Yes. Once when you explained the Pure Land, you also mentioned that if you do too many bad things, but still, I think I'm confused, but does it still work? If you do too many bad things, yeah, you still can go. The bad things are creditors, you owe them, okay? And that therefore, when you try to recite, they're going to come and stop you. You just have to learn to resolve those obstructions. Câu hỏi là vậy hài nhàn mình sống mình có tạo nhiều cái nghiệp quá này thì có đi được không? Tôi nói đi được, sao không đi được? Nhập định được hay sao không nhập định được? Mình tạo nghiệp, ác nghiệp là một chuyện. Ác nghiệp nó chặn mình, cái chân mình nó đau, mình ngồi không được thì mình phải giải quyết nó thôi, gì đâu. Những cái cản trở nó tới, mình học cái cách giải quyết nó thôi, cái gì đó mình vẫn đi được như được. Yes. Thì bà thầy có nhớ trong cái lần tu Phật thất tháng 12 vừa rồi thì có một bữa đó cũng trong cái lần đó có nhiều lần, trong cái kỳ đó có nhiều lần là khi niệm Phật thì kêu mọi người phải quán tưởng nghĩ như là mình bị như mình la mình lửa cháy trên đầu, mình phải đem hết sức mình để mình la như mình cầu cứu, thì mọi người đều làm như vậy. Thì cho tới cái lúc mà không có còn miệng ra tiếng nữa, lúc mà ngồi yên đó, thì mọi người ở trong cái trạng thái như là nhập định. Thì cái đó là như thế nào, có giúp ích gì trong cái việc mà tiến tới cái chỗ nhất tâm bất loạn hay không? Có giúp chứ, từ từ nó sẽ tới đó. Thầy nó dọn đường cho quý vị tới đó. Nó thầy niệm hỏi thầy muốn nói, con hỏi thầy bây giờ nói xa nói gần.
hỏi nó sai cái thì không hỏi thầy không nói thôi. Question is we taught them a certain way reciting the Buddha's name, and it helped a lot of people enter samadhi, but that wasn't the Buddha recitation samadhi or the one mind confused samadhi. And she says, how is it helpful towards that? I say it helps because I'm paving the way for that. Why is that? Tại sao thầy nói như vậy? Because I know my child students. Tại thầy biết học trò bên thiền của thầy đó. Tới thầy vị thiền, xong thầy dạy họ niệm Phật, họ nhập được nhất tâm bất loạn. Because I taught them a chant, and then when I taught them how to recite the Buddha's name, they enter that Buddha recitation samadhi. Okay, this is why I teach chant. Bởi vì thầy mới nhà thiền thì phải. Khi mà quý vị có định lực rồi, nhập cái nhất tâm bất loạn không có đâu. Once you have samadhi power, to enter the Buddha recitation samadhi is not difficult. Hiểu không? Mình lo phát triển định lực trước, rồi thì nó một cái đường khác mà tới. Đợi một tí. Here's a question here. Yes, sir. Okay, he skips the question. Next. Nãy con nghe thầy giảng nói là nếu mình nhập được định một lần rồi thì có thể là Phật sẽ sau này. Cũng có thể, đó là chắc chắn Phật nói nhưng mà lời thầy nói. Phật nói trong kinh ta sẽ tới đón con về. Không, khi mình Đức Phật nói, Đức Phật không phải lúc đó đâu, ngài chỉ nói là khi mà con niệm được cái này rồi, con được vào cái định này rồi, okay. Thì lúc lâm chung đó, ta sẽ đến đón con về. Thì Đức Phật hứa như vậy đó nghe. Đây là ngài Thích Ca Mâu Ni nói, Đức A Di Đà đã nói như vậy. Hai vị Phật nói với nhau đó, cách nào mình dám nghi ngờ là nói nghe. Được. Ví dụ như mà chỉ trong đó một lần mà ta không có làm được tiếp tục, nếu làm sao thì có được tính không? Khi chết Đức Phật sẽ tới đó. Chỉ một lần thôi. Một lần thôi. Dễ sợ như vậy. Tuyệt vời như vậy. Thành ra cái trình độ mình sướng lắm. Mình cố gắng mình nhập được lần xong mình đi chơi. Vì hôm đó thầy nói hồi lần tháng 12 đó thầy nói ở điện học cái con nói thầy có nói rằng bên nữ có được mấy người mà không có số được tính. Bữa đó là nhập định thôi, nhưng điều bữa đó mấy người đã nhập định hết, nhưng điều cái đó nó không phải là nhất tâm bất loạn, đó là cái định khác. Thầy dạy cái định khác, cái phương pháp đó là cái phương pháp nhập cái định khác. Nhất tâm bất loạn là còn khác nữa. Nhiều cái vị mà không nghe lời, nó lo lưu cái pháp môn không làm được như vậy thì sao mà làm được nhất tâm bất loạn? Làm chưa nổi mà đòi nhất tâm bất loạn cái gì? Dạy mà không nghe lời thì dạy làm cái gì? So she says this is very, very important. People ask me this a lot, and it's because they're still confused about it. According to the Buddhist teaching, all you have to do is enter this samadhi called one mind unconfused once. Then the Buddha promises that when you die, he'll be there for you, he'll bring you back. Okay? As soon as you die, he'll bring you back to his world. Yes, ma'am. I'm sorry? Yes. If you understand that definition I just gave you, okay? When you enter it, you recognize it. Exactly what it is. Người hỏi, vậy chứ khi mà con nhập cái định này, con nhận được nhận được thấy mới dạy cho con cái cảnh giới đó như vậy mà con nhập một cái con nhớ, đúng rồi, cái này là cái này, ông thầy ông nói. And if you're not sure, you come and talk to me. Nếu quý vị mà nghĩ là cái đó mà quý vị chắc chắn là tới, this is what you do.
When you have it, you come and you talk to your teacher. Khi mà quý vị nhập cái định đó rồi, thấy gặp ông thầy, ngay lập tức nói ông thầy này, ông thầy, con làm như vậy đó có đúng không? Có phải không? Đừng có ngồi nó chạy ra khoe cái việc tôi mới nhập. Tôi giỏi dễ sợ, tôi nhập được rồi. Ông thầy chứng nhận. If you have once you have, you recognize it, you should go talk to your teacher. Okay. Questions? No questions? Con có một người bạn cũng tu mà người ta ngồi ít già nhiều quá mà ta hỏi không biết kể cho con nghe mà không biết cái này có bắt luôn thì con không biết để học thầy. Thì ngồi thiền ngồi ít già hơn nhưng mà niệm Phật thì tự nhiên rất chợt là họ không có làm chủ được cái niệm Phật, nó là tự động automatic liên tục như vậy là 15 phút. Đó là trạng thái gì tại em cho con biết. Thông thường cái gì rất thông thường, không phải nhất tâm bất loạn. Trạng thái còn thấp. Question is, they recited the Buddha's name. A friend of hers recited Buddha's name, and then after a while, it becomes automatic. And she keeps on reciting without even thinking about it. What kind is that? I said it's very low state. It's not. And it's fairly common. It happens to a lot of people. Có nhiều người xảy ra cho nhiều người, không có gì làm, nothing new about it. Hôm nay thì dạy cho chúng con là cũng như là thiền tịnh không tu như các thầy tu hai môn luôn chứ đâu phải thiền hay là tịnh, không có thiền không phải tịnh độ. Nhưng tại vì theo chủ trương của ngài thiền sư Vĩnh Minh Thọ là ngài chủ trương là cái thiền phải đi với tịnh nó tốt hơn. Tại sao như vậy? Tại ngài là thiền sư mà ngài thiền sư là thì sao ngài là A Di Đà Phật là hiện ra hóa thân làm Vĩnh Minh Thọ thiền sư. Xong rồi ngài sống cuộc đời người tại gia nha. Chắc cô không biết chuyện đó. Ngài sống người tại gia làm quan rồi xong bị mua bắt đòi chém mà chém ngài không chết. Okay. Xong ngài nói thôi giờ cuộc đời chả có ý nghĩa, tôi đi tu thiền xong rồi giác ngộ xong ngài mới chọn bây giờ tôi giác ngộ rồi, tôi phải trả ơn thầy, tôi dạy với cách nào, làm trả ơn cách nào. Thì ngài mới quyết định đó là ngài đi dạy tịnh độ chứ không dạy thiền. Cái sách ngài dạy, cái sách này thì bỏ 3 cuốn sách lại, cái dạy chuyện này. Okay. 3 cuốn sách quý vị đọc đó là bốc có trắng lên đầu đó, tàu hóa nhập ma. Tại sao? Cái đó toàn là thiền không. Một cái vị tổ sư Tịnh Độ Tông ngài lưu lại 3 cuốn sách của ngài đọc vào đó toàn là lý thuyết của thiền tông. Thành ngài dám dịch, ngài dám dịch cái đó, tại nó khó quá đi. Dịch thì nhìn nó chịu không nổi, đừng đọc chịu không nổi, đừng nó dịch. Mấy năm trước tôi đọc đó mới có 2 trang thì nó chóng mặt, cao siêu quá là chịu không nổi, từng chữ dễ sợ. Trình độ thiền của ngài cao như vậy. Chỉ chủ trương của ngài Vĩnh Minh Thọ là ngài nói phải học vừa tịnh vừa thiền thì như vậy cái thành công nó mới lớn được.
She says, what are we teaching? Is it meditation, Pure Land, or combination? I said, the reason I'm a Chan person. Okay, gốc thì là gốc thiền. Okay, and I'm a Chan person, and I emulated one of the Pure Land patriarchs, Venerable YongHua. He's very famous. He was a lay person. He lived a lay person's life, a full life. He had big accomplishments. He became an official, and then he was highly regarded. And then the emperor put him to death. Okay, and the executioner couldn't kill him, so the emperor pardoned him. And the layman says, "What's so great about this life? I got everything, and then I lost everything just like that." Okay. Now the emperor gives it to me back again. This is nonsense. So he said, "I'm done with this." So he left and became a monk. And he practiced Chan. He practiced meditation, and then he became enlightened. And he says, "I become enlightened now. I need to do something for others." Okay, so he decided to teach Pure Land. He didn't teach Chan. Wouldn't teach meditation. Only taught how to recite Buddhism. So he left behind a teaching about 3 volumes. Okay, this thick, combined together. And I read it about 15 years ago. And I read about maybe a page and a half. I couldn't take it. It's all Chan knowledge. It's all Chan techniques. That's how advanced it is. And later on, I read somewhere it says this monk there, that famous patriarch, was then later recognized as one of the patriarchs in Pure Land, actually was a transformation body of Emitofuo Buddha. So I took it as a hint. I said, if Emitofuo Buddha came to this world, this is our world. Okay? And what did he do? He learned Chan before he taught Pure Land. And then he says, you must practice Chan and Pure Land, which is best for you, for people in this world. Anh thầy thấy cái cuộc đời ngài Vĩnh Minh Thọ thiền sư, thấy cái trình độ ngài cao quá này, mà mình thấy là cái cuộc đời ngài nó có ý nghĩa dễ sợ. Những người bắt đầu từ thiền xong rồi chạy qua tịnh độ, xong rồi nói là quý vị biết không, như quý vị ở cái cõi Ta Bà này mà muốn tu thì tốt nhất vừa tu thiền vừa tu tịnh, thì cái thành công nó lớn không thể tưởng được. Okay? Questions? So, anh trả lời với cô là cái thiệt ra đó, khi mà quý vị mà hiểu thiền đó, hay là tịnh rồi thì không còn thấy cái khác biệt nữa. And my answer to the nun, I never answered her, is that what are we teaching? I said that once you understand meditation, or once you understand Pure Land, then you realize that Pure Land meditation is one and the same. Nó không khác gì hết, hoàn toàn không khác nữa. Bữa nào thầy giảng kinh, mấy cái kinh này nọ hơn rồi thầy giảng thêm như quý vị biết, nó không khác, nó không có gì khác biệt hết. At the highest level of Chan and Pure Land, it's the same. Cái trình độ cao nhất của thiền với trình độ cao nhất của niệm Phật nó giống nhau, nó khác gì. Lúc đó không còn thiền, không còn tịnh. Cái thiền tịnh là tại quý vị chưa hiểu nó gọi là thiền với tịnh, hiểu không? At the highest level of meditation and Pure Land, it merges, they merge.
it becomes the same. It's called wisdom. Đó gọi là cái trí huệ. Cái trí huệ nó có một thôi. It becomes wisdom. It's only one wisdom, one kind of wisdom. The universal wisdom, the Buddhist wisdom is only one. Okay? And just because you don't understand it, that's why you have to call it Chan, you have to call it Pure Land. That's all. So, if those of you who are interested in những cái người mà có căn cơ thì họ thiền. If the people are more interested in Pure Land, we teach Pure Land. Người có căn cơ học thiền thì dạy thiền, người có căn cơ học tịnh độ thì dạy tịnh độ. Nó tạo cho quý vị cái tâm quý vị phân biệt. It's because you are discriminating. You say, oh, I'm a Chan person. Có người nói với thầy Hạnh gì mà thầy hả? Con là thiền như cái tịnh độ vậy hết. Có người khác nói là con là tịnh độ thôi, không có thiền. Okay? Có thấy không? Cái đó, cái ngài Tiến Hóa cũng vậy thôi. Ngài dạy cũng chủ chừng đó. Ngài nói là quý vị muốn học thiền, tôi dạy thiền. Cái muốn học niệm Phật, tôi dạy niệm Phật. Để có cái sự khác biệt giữa cái pháp ngài Tiến Hóa là ngài không có giảng bỏ nhiều thời giờ giảng về cái trình độ. Tại sao như vậy? Tại vì không phải ngài không biết, tại vì ngài biết rõ hơn thầy nhiều. Cái lý do ngài không giảng là tại vì không đủ thời giờ. Thì lúc đó mà ngài mới qua nước Mỹ có 50 năm thôi đó, mà sao mà giảng hết tất cả được? Ta phải chọn cái nào mà nó hợp với căn cơ cái người học trò của ngài lúc có đó. Ngài muốn dạy cho người Mỹ, mà nếu quý vị bắt đầu dạy người Mỹ bằng cách dạy tịnh độ, sao người ta theo quý vị ngài nổi? Ta phải dạy thiền trước, hiểu không? Rồi sau rồi thiền rồi thì ngài bỏ cái lỗ trống của trong cái tịnh độ, thành đệ tử của ngài bắt đầu phải giảng theo cái tịnh độ mà cái pháp ngài đã giảng người ta hiểu. Những cái pháp tịnh độ quý vị biết không? Những cái tịnh độ mà lúc mà thầy vào cái đạo tràng học thì mình lắng tai thầy nghe. Thầy nói là họ nói là cái vì lúc mà nhập cái pháp hội này làm nên làm như vậy này. Ok? Họ nói vậy thôi không ai chịu làm. Thầy nghe thầy nhớ những lời đó, cái lý do họ biểu làm như vậy tại nó lời Tiến Hóa không dạy là quý vị phải làm như vậy sẽ tới được như vậy. Okay. Ngài Tiến Hóa dạy hết rồi mà họ không hiểu thôi, họ không hiểu cách áp dụng cái đó thôi. Tại sao vậy? Tại vì ngài chú trọng về cái phần mà thiền hơn cho người da trắng. Nó theo người da trắng sao nó theo học tịnh độ được, nói chuyện Tây phương mà làm ai mà tin? Quý vị mới tin, người thì ở đâu mới tin, người Mỹ sao người ta tin được? Mà bây giờ mình truyền pháp cho người da trắng, làm cái căn cứ ở xứ này là người da trắng, phải dạy cho người da trắng trước. Cái tịnh độ đâu có khó dạy đâu, tịnh độ dễ lắm, không khó nha. Hiểu chưa? Thành ra chùa mà nói thầy nói là tịnh cái thiền tại cái tâm quý vị nó còn chấp trước, thầy mới nói vậy thôi chứ không. Muốn thì học tu thì muốn tịnh thì tu nó ra tịnh, thiền nó ra thiền thôi vậy đâu. I explained to her, I answered her that once you reach the highest level, it becomes one. There's no more differentiation. It's been taught by my late Chinese master. He taught it already. You look closely. I challenge all of you. You look closely to the English translation. And some might be missing, but you look even a Chinese translation, a Chinese teaching by him. He talked about the Pure Land Dharma already. It's just his students don't understand it yet. That's all. A lot of the things I teach at the Dharma assemblies here, because I heard the instruction from those way places. I heard them shout the instructions, and they didn't execute it themselves. Okay? Because they haven't understood what instruction meant. What are they for? They heard like the marks. They don't understand the principles behind it. You understand that? I can throw so many marks at you that you never have enough time to learn. If you understand the principle, just learn one. That's all. So once you understand the principle, you listen to all these instructions. Oh, that's what it means. Okay? So I'm not doing anything new. I'm only helping you overcome the obstruction
Okay, the instruction are given by the patriarchs, all those wise teachers already. You just don't know how to execute. That's all. Những vị tổ đó là dạy cái vị rồi, dạy chúng ta những cái pháp môn này rồi, mà tại cái vị đọc cái sách đó mà không hiểu thôi. Thành ra cái vị làm vẫn chưa được. Vâng, đọc sách không hiểu cái định nghĩa của cái nhất tâm bất loạn. Không ai dạy cái vị là phải lo tìm cái nhất tâm bất loạn. Cứ lo dụ cái vị họ biểu cái vị niệm Phật thôi. Vẫn bị niệm Phật để làm cái gì nữa? Niệm Phật vãng sanh. Làm sao được vãng sanh? Không dạy cái đó luôn nữa. Okay, any questions? Now we continue to discuss this. Ngày hôm nay mình mới nói một cái phần thôi của cái trình độ thôi. Tonight we just talk about one aspect of the Buddha recitation samadhi. Ngày tối nay mình chỉ nói về cái nhất tâm bất loạn. Okay, and you should sleep on it. Quý vị nên về suy nghĩ lại đi, so sánh lại cái từ những cái học, cái hiểu biết cái vị trước giờ nó khác chỗ nào. I ask you to go back and check the books and your knowledge and see what's different from what I teach, what I just explained to you tonight. And if you have some discrepancies, I welcome you to bring them back and ask me tomorrow or next few days. Nên thầy khuyên quý vị về coi lại sách vở, về coi lại hỏi ông thầy, những sách vở quý vị hỏi những người thầy bạn bè quý vị là cái pháp môn trình độ mà cái ngày hôm nay thầy giảng về những cái chuyện quan trọng này nó khác sự hiểu biết quý vị ở chỗ nào, rồi mai mốt trở lại hỏi thầy lại sao thầy không có ngại chuyện đó. Okay. If I'm wrong, I like to learn why I'm wrong. So, nếu mà thầy sai thì thầy không có sợ mất mặt đâu. Quý vị hỏi mà đúng thì thầy sẽ không nhận đúng. Okay. It's good to check your references. Okay. And a lot more discuss. Có nhiều chuyện chắc cái gì còn thắc mắc mà quý vị muốn hỏi, suy nghĩ lại, think about it. Okay. And I didn't translate into English the Vietnamese section. I said that my master he taught the Pure Land Dharma door already. His instructions are very clear. It's just that the reason that it's not widely available is because I believe his emphasis was to teach meditation first, because the objective of the purpose, the goal is to bring Mahayana and bring it here and make it appealing to the residents. And in this culture, people are more interested in meditation than other things. So that's why there's a lot more materials that he explained. He spent more time explaining about the meditation, the Chan Dharma door. Okay, very advanced teachings. Then the Pure Land. Why is that? Because he couldn't find the Caucasians or the students who are interested or advanced enough to understand the Pure Land Dharma door yet. That's why he didn't spend much time talking about it. So he only gave the high-level instructions. It's just like a huge gap between beginner, where most people are, to his level of the Chan, okay, of Pure Land. Ngài Thanh Hóa, cái trình độ tông Ngài Thanh Hóa dạy, nó có dạy rồi, cái trình độ Ngài dạy rất là cao, okay. Quá cao nên thành người ta đọc ta không hiểu, chứ không phải Ngài không dạy đâu. Thành ra giữa trình độ cao và trình độ thấp, đa số những người tu trình độ tông bây giờ nó thấp dưới này, nó có một cái sự khác biệt rất là lớn. Okay. Questions? If you have no question, we stop here. And if you have more questions, you could come back in future sessions. Quý vị còn thắc mắc
Hỏi thầy sau. Okay. Okay. Okay, let's wrap it up.